Thay đổi ảnh đại diện tài khoản mạng xã hội Discord. Truy cập, chọn vào cái biểu tượng mặt cười phía bên dưới góc tay phải màn hình. Chọn vào cái biểu tượng logo Discord. Chọn tiếp vào cái biểu tượng logo Discord một lần nữa. Ở đây bạn hãy chọn một cái ảnh mà bạn muốn đặt. Ví dụ tôi sẽ chọn cái ảnh này. Rồi tôi sẽ chọn vào Chu. Chọn vào Save ở phía bên trên góc tay phải màn hình. Ok, vậy là đã thay đổi ảnh đại diện Discord thành công. Cảm ơn quý vị đã quan tâm và theo dõi video. Nếu thấy video hay và bổ ích, quý vị đừng quên đăng ký, chia sẻ, theo dõi kênh. Xin cảm ơn.